lợi mà khi quý vị bỏ hút thuốc như thế nào. Mời quý vị theo dõi chương trình ngày hôm nay. Bây giờ xin chào anh Hảo và chị Hương Đinh. Xin chào anh Tony. Dạ vâng, thì cảm ơn anh chị đã cho đến đây để có buổi nói chuyện ngày hôm nay. Thì anh có thể cho Tony biết là anh hút thuốc lá từ bao lâu và lý do nào anh bắt đầu hút thuốc lá vậy? Dạ vâng ạ, thưa anh là em hút thuốc lá thì cũng đã lâu lắm rồi. Sau khi học hết đại học thì vào đi làm, xong bắt đầu từ đó theo bạn bè mời qua mời lại rồi bắt đầu và hút luôn cho tới bây giờ đã 40 mấy tuổi, 40 mấy rồi. Dạ, hút hơn 20 năm rồi. Dạ, hơn 20 năm dài hút thuốc. Và trong thời gian đầu khi bắt đầu hút thuốc á, thì cái cảm nghĩ của em, cái feeling mà khi em hút thuốc như thế nào? Dạ, thì trong cái thời gian đầu khi mà hút thuốc lá đó, thì lần đầu tiên hút thuốc lá thì cũng không ngon lành gì đâu. Nhưng mà cái quan trọng là khi hút thuốc lá thì khi mình nhìn theo cái khói thuốc rồi vậy, làm cho cái tâm tư mình lúc đó nó không còn bị chi phối qua những cái chuyện buồn vui lẫn lộn ngoài đời chẳng hạn, mà mình chỉ tập trung vô khói thuốc, thì lúc đó mình cảm thấy mình thoải mái trong cái đầu, không còn phải chạy vậy theo những cái chuyện mà không vui nữa. Thì vì đó, và đó là cái lý do chính mà để em đi sâu vào con đường hút thuốc lá. Yeah. Thì em nói là có lần thời gian đầu khi em hút cái điếu thuốc, em cảm thấy là mình feeling, mình cảm thấy là nhìn khói thuốc mình quên hết mọi chuyện chung quanh. Thì đến giai đoạn nào em cảm thấy là thuốc nó ảnh hưởng đến sức khỏe của mình? Dạ, thì thưa anh là hút thuốc mới đầu thì cũng chưa ảnh hưởng gì sức khỏe gì mấy đâu. Nhưng mà khi mà dần dần mình hút nhiều rồi á, khoảng chừng vài ba tháng rồi, khi hút mà nó quen mình đến độ mà sau khi ăn mà không hút thuốc lá thì mình cảm thấy cái miệng mình nó không được thơm tho chẳng hạn. Nhưng mà trong khi đó mình đâu có ngờ được là cái mùi thuốc lá đã hôi sẵn rồi. Nhưng mà lúc đó mình sẽ thấy cái miệng mình lúc đó là nghĩ khác. Và chẳng hạn, hoặc là sau khi mà nghỉ ngơi á, cứ rảnh nghỉ thì phải có cái điếu thuốc trên tay cho nó đỡ buồn. Và những lúc đó là bắt đầu là mình đã đi sâu vào nghiện rồi đó. Thì lúc đó là, và cứ trung bình mà khi em những cái thời điểm mà nghiện nó rồi thì cứ trung bình khoảng 1 tới 2 tháng thì sức khỏe em nó xuống thấy rõ lắm, mà chứng tỏ là qua những cái lần mà ho cảm chẳng hạn, thì đó là làm cho mình thấy là sức khỏe mình xuống. Và lúc đó thì cái thuốc của lá nó đã ảnh hưởng đi sâu vào trong cơ thể của em rồi đó. Và cứ trung bình 1 năm thì 12 tháng thì ít nhất cũng phải có 5-6 lần cảm như vậy đó. Thế thì cái thời gian em nói em hút một thời gian bắt đầu em cảm thấy nghiện, mà cái thời gian em hút nhiều nhất, em còn nhớ là em hút ngày bao nhiêu điếu hay không? Dạ, cái thời điểm mà em hút nhiều nhất á, thì cứ trung bình em hút nhiều nhất là khoảng chừng bao nhiêu điếu thì không nhớ, nhưng mà cứ 3 ngày thì em hết 2 gói thuốc. 2 gói thuốc. Dạ. Ok. Vậy khi em hút thuốc đó thì em không quan trọng thuốc gì hút cũng được, hay là em phải chọn một cái loại thuốc nào em hút? Nhưng em thì có một cái là không khác người khác là em không có hút thuốc mà không có đầu lọc. Hồi đó cũng có cái ý nghĩ hút có đầu lọc thì nó cản bớt cái nicotine vô trong cơ thể, thì em hút thuốc đầu lọc thôi cho nó nhẹ. Dạ. Thế thì em hút trong một thời gian rất là dài như vậy thì em khi nào em cảm nhận được là hút thuốc nó không có tốt cho mình, thì cái thời gian đầu tiên mà em cảm nhận được cái đó thì em có ý định em bỏ hay không? Dạ, thì thưa anh là trong thời gian hơn 20 năm hút thuốc đó thì cũng có vài lần em biết thuốc là nó không có lợi và có hại cho sức khỏe, và cũng đã thử bỏ vài lần, nhưng mà đều thất bại hết. Mà có cái nguy hiểm nhất là sau mỗi lần mà bỏ được khoảng tuần lễ hay là 5 ngày, sau khi trở lại hút còn nhiều gấp đôi, hút nhiều hơn bình thường. Đó là những lần thất bại. Ok, em nói chuyện thất bại, bây giờ anh muốn hỏi thêm, tại vì cái kinh nghiệm của em có thể biết khi em nói em thất bại là tại sao em lại thất bại như vậy? Dạ thưa anh là khi mà vì có rất là nhiều lý do tại sao mà em thất bại. Mặc dù cái suy nghĩ của em lúc đó biết được rằng hút thuốc là rất là có hại cho cơ thể và có hại cho mọi người xung quanh, và em đã quyết định bỏ. Nhưng mà khi đi làm, cái nể nang bạn bè, rồi hoặc là trong những lần ngồi uống nước cà phê hay là với bạn bè mời qua mời lại, mà do nể nang mà thôi, mà cũng phải mời và phải hút. Và thậm chí mình mời người ta mà mình không hút thì cũng không được, cuối cùng cứ mời qua mời lại vậy đó, mà cũng chưa bỏ được những lần như vậy. Thì anh được biết là em bỏ thuốc là hơn 4 năm nay rồi. Dạ. Khi em bỏ dứt rồi. Ok.
Thì tại sao lần này nó lại khác những cái lần trước? Dạ, thì thưa anh là lần này á, là xem như là em cũng có những cái quyết tâm cao lắm. Là trước khi mà em quyết định bỏ thì lần em đã thuốc là em đã giảm từ từ mà không có nói với ai, tự động em đã giảm từ từ rồi. Hút xuống những cái thuốc có những chất methôn rồi the rồi, tức là giảm nhẹ luôn. Nhưng mà tới cái kỳ mà cuối cùng vừa này á, là trong quyết tâm của em á, là em đã bỏ vì em có một cái suy nghĩ rõ ràng rồi. Và em nói rằng là con em lúc đó cũng còn nhỏ, mà nếu em còn hút thuốc nữa thì ảnh hưởng không tốt tới con cái của em, rồi vợ em cũng không có thích cái mùi thuốc đó nữa. Và bản thân em cũng thấy được cái sức khỏe mình dạo này bị ho hen nhiều quá, cái dễ bị viêm họng quá mỗi lần em. Và em quyết tâm em bỏ, mà khi em bỏ thì em không nói gì hết, em âm thầm em bỏ mà thôi. Một lát anh sẽ trở lại với em, bây giờ anh hỏi Hương nhé. Thì Hương là bà xã của anh Hảo. Thì Hương có thể cho anh biết là trong thời gian mà chung sống với nhau đó, thì em Kim có con, thì Hảo vẫn tiếp tục hút thuốc, thì cái thời gian đó như thế nào và em cảm như thế nào? Dạ thưa anh Thôi này, trong thời gian chung sống với ông xã, ông xã có hút thuốc, nhưng mà mỗi lần mình ngồi kế bên nhau là nghe cái mùi thuốc là Hương cảm thấy khó chịu rồi. Mà cũng có đôi lần khuyên anh hoài, nhưng anh cũng có viện lý do này lý do kia, tại vì đi làm là thức đêm thức khuya. Hương cũng có nhiều lần như là nó ok anh hút từ từ và rồi bỏ bớt đi. Nếu mà anh tiếp tục hút nhiều nữa thì em nghĩ được sức khỏe đến với anh đó sẽ càng sớm, là ảnh hưởng tới lá phổi. Rồi nhiều đêm thấy anh ho mà ngủ kế bên cầm cái chén, mà sáng sớm đổ cái chén là nửa chén đờm như vậy. Em rất là xót xa và buồn lắm. Và lúc đó vợ chồng em cứ không có được mấy vì vui. Nhưng khi mà biết được là ông xã nói là để anh cai nghiện từ từ hút ít lại, thì em nói thôi giờ bằng cách anh mua sinh gôm đi. Mỗi lần mà anh ăn cơm xong á, anh nhai một tép sinh gôm nó the thì anh sẽ quên lần. Mà quả là sự thật, ông xã có cái sự kiên quyết. Khi mà biết được là ông xã bỏ thuốc như vậy á, em rất là vui và con em cũng vui nữa. Và em cũng nghĩ rằng bắt đầu từ ngày nay mình sẽ không có nghe cái mùi thuốc lá trong nhà nó cứ bay văng vẩn. Dạ. Dạ vâng. Thì chúng tôi sẽ trở lại phần 2. Thì tôi sẽ hỏi anh chị thêm trong thời gian sau này mà khi mà anh bỏ thuốc đó, thì có những cái benefit thế nào. Thì phần 2 chúng tôi sẽ mời bác sĩ Giao. Bác sĩ sẽ đến đây để nói thêm một số những cái những quý vị bỏ thuốc thì sức khỏe quý vị sẽ tăng triển như thế nào. Quý vị đừng rời máy.